Liên quan đến bầu cử giữa kỳ tại Mỹ, nhiều ý kiến nhận định khả năng cao Đảng Cộng hòa sẽ kiểm soát Thượng viện. Trong khi đó, Tổng thống Joe Biden vẫn tự tin Đảng Dân Chủ sẽ tiếp tục chiếm ưu thế tại cơ quan lập pháp trên. Liên quan đến đối đầu Nga phương Tây, Bloomberg đưa tin chính phủ Mỹ bí mật chỉ thị các ngân hàng chủ chốt nước này cần tiếp tục làm ăn với Nga. Những vấn đề đáng chú ý khác trên toàn cầu, Mỹ muốn kéo Ấn Độ vào gần hơn tầm ảnh hưởng. WTO kêu gọi thế giới đàm phán thỏa thuận kinh tế xanh. Thụy Sĩ trả tiền cho những quốc gia bảo vệ môi trường. Tất cả sẽ có trong chương trình thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình thời sự quốc tế hôm nay. Sau đây sẽ là những thông tin chi tiết. Theo các chuyên gia, có khả năng cao Đảng Cộng hòa sẽ lấy lại thế đa số tại Thượng viện sau cuộc bầu cử giữa kỳ. Nếu mọi chuyện diễn ra suôn sẻ, có thể Đảng Cộng hòa sẽ nắm tới 54 ghế tại cơ quan lập pháp này. Tình hình tại bang Pennsylvania, đây là nơi chiến trường được coi là khốc liệt, nhưng Đảng Cộng hòa có vẻ đang chiếm ưu thế. Ứng cử viên Mehmet Oz đang đấu với cựu Trung tướng John Fetterman, đại diện cho Đảng Dân Chủ. Nếu thắng trong cuộc đua này, Đảng Cộng hòa sẽ giành cả hai ghế đại diện cho Pennsylvania tại Thượng viện. Tại bang Wisconsin kế bên, có nhiều chỉ dấu cho thấy thượng nghị sĩ Ron Johnson được yêu thích hơn so với cựu Trung tướng Mandela Benz, đại diện cho Đảng Dân Chủ. Tướng Benz đã dẫn đầu trong phần lớn các cuộc thăm dò, nhưng sau khi bị đột quỵ và run lẩy bẩy trong một lần tranh luận, đã tạo cho ứng viên Mehmet Oz nhiều lợi thế và có thể vượt lên trong cuộc bầu cử. Pennsylvania là chiến trường mà Đảng Dân Chủ xác nhận là không thể thua, nếu không hậu quả sẽ rất lớn lao. Tình hình tại bang Nevada, Đảng Cộng hòa từ lâu đã coi Nevada là cơ hội tốt nhất để lấy lại ghế đa số trong Thượng viện. Quan điểm này được củng cố khi cựu Bộ trưởng Tư pháp của bang là ông Adam Lassas liên tục dẫn đầu so với ứng viên Đảng Dân Chủ là thượng nghị sĩ Catherine Cortez Masto. Bà Catherine Cortez Masto, thượng nghị sĩ Latin đầu tiên được cử tri gốc Tây Ban Nha rất ưu ái. Năm 2016, bà đã vượt qua cựu hạ nghị sĩ Joe Haig với một tỷ lệ cách biệt lớn. Điều đó cho thấy bà vẫn có nhiều sức hút và Đảng Cộng hòa chưa chắc đã nắm 100% thế thắng, mặc dù vẫn đang dẫn trước trong các cuộc thăm dò. Tình hình tại bang Georgia, nếu Đảng Cộng hòa thua ở Nevada hoặc Pennsylvania, họ vẫn có con đường dẫn đến đa số, đó là thắng ở Georgia, nơi ứng viên Herschel Walker đang chiến đấu với thượng nghị sĩ Raphael Warnock của Đảng Dân Chủ. Tuy nhiên, kết quả có thể lâu hơn dự kiến. Nếu không có ứng viên nào đạt 50% phiếu bầu, hai người có nhiều phiếu nhất sẽ dắt tay nhau vào trong vòng 2 diễn ra vào ngày 6 tháng 12. Cả hai Đảng Dân Chủ và Cộng hòa đều không hy vọng bên mình sẽ vượt qua ngay tại vòng 1. Cuộc đua thứ hai tại Georgia là thống đốc bang Brian Kemp đấu với ứng viên Đảng Dân Chủ Stacey Abrams. Hiện nay hai bên được cho là ngang sức ngang tài. Tình hình tại bang New Hampshire và Arizona, đây là hai bang Đảng Cộng hòa có khả năng giành chiến thắng cao. Thắng một trong hai hoặc cả hai bang, họ sẽ có cơ hội rất lớn để nắm đa số ghế tại Thượng viện. Thời gian gần đây, cử tri của hai bang này đã liên tục thể hiện sự không hài lòng với Đảng Dân Chủ. Tín nhiệm của Tổng thống Joe Biden đã tụt xuống mức thấp chưa từng có, chỉ trên dưới 30%. Tổng thống Joe Biden mới đây cho biết, ông tin rằng Đảng Dân Chủ sẽ tiếp tục kiểm soát đa số tại Thượng viện sau cuộc bầu cử giữa kỳ. Ông Biden đã đưa ra dự đoán khi khởi hành trên chuyến bay Marine One với vợ, đệ nhất phu nhân Jill Biden, sau khi được một phóng viên hỏi về cảm xúc của ông trước cuộc bỏ phiếu. Ông nói, tôi cảm thấy lạc quan về Thượng viện. Tôi luôn lạc quan về việc tiếp tục dẫn thế đa số. Một phóng viên hỏi liệu Đảng Dân Chủ có giành được Hạ viện không? Ông đáp, tôi nghĩ sẽ có khó khăn, nhưng chúng tôi có thể. Tình hình cho thấy Thượng viện có vẻ dễ hơn, nhưng hãy chờ xem. Các đảng viên Dân Chủ được cho là sẽ chiếm thiểu số trong Hạ viện sau đợt bầu cử này, trong khi Thượng viện thì khó đoán hơn nhiều. Các cuộc bầu cử giữa kỳ trong nhiệm kỳ đầu tiên của Tổng thống, theo truyền thống thường gây khó khăn cho đảng nắm quyền kiểm soát Nhà Trắng. Hiện nay, nhiều cuộc đua vào Thượng viện đang diễn ra khốc liệt, như tại Pennsylvania giữa ứng viên Đảng Dân Chủ John Fetterman và ứng viên Đảng Cộng hòa Mehmet Oz, hay ở Georgia, thượng nghị sĩ đương nhiệm Raphael Warnock và cựu ngôi sao bóng đá Herschel Walker. Tổng thống Biden, cựu Tổng thống Obama và cựu Tổng thống Trump đã liên tục đi vận động tại những bang chiến trường để tăng sự ủng hộ cho ứng viên phe mình. Khi được hỏi nếu Đảng Cộng hòa kiểm soát Thượng viện, công việc của ông sẽ thế nào trong 2 năm tới, Tổng thống Joe Biden đáp,
chắc chắn rồi sẽ khó khăn hơn rất nhiều. Cựu Tổng thống Trump mới đây đã nặng lời và gọi Chủ tịch Hạ viện Nancy Pelosi không phải là con người vì đã luận tội ông 2 lần. Ông Trump đưa ra bình luận như vậy tại một cuộc diễu hành vận động tranh cử ở Ohio khi chỉ trích chính sách nhập cư của Đảng Dân Chủ. Ông Trump đã bị Hạ viện luận tội 2 lần trong nhiệm kỳ của mình, lần đầu vào năm 2019 sau cuộc điều tra về việc liệu ông có đe dọa chấm dứt viện trợ của Mỹ cho Ukraine nhằm ép nước này điều tra Tổng thống Biden và con trai ông khi làm ăn tại đây. Lần thứ hai vào năm 2021 vì vai trò của ông liên quan đến vụ bạo động ngày 6 tháng 11 năm 2021. Nhận xét mới đây của ông Trump đưa ra 2 tuần sau khi chồng của bà Pelosi, ông Paul, bị thương khi một người đàn ông đột nhập vào nhà của họ ở San Francisco và dùng công cụ đánh ông ấy. Ông Paul Pelosi nhập viện trong tình trạng bị rạn xương sọ và bị thương ở cánh tay và bàn tay. Theo các quan chức thực thi pháp luật, hung thủ đã hỏi Nancy Pelosi ở đâu khi anh ta đối mặt với Paul Pelosi. Các thành viên của cả hai đảng, bao gồm cả ông Trump, đã gọi vụ tấn công là một điều khủng khiếp. Chủ tịch Nancy Pelosi cho biết trong một cuộc phỏng vấn gần đây của CNN rằng cuộc tấn công nhằm vào chồng có ảnh hưởng đến quyết định của bà về việc có nên nghỉ hưu hay không nếu Đảng Dân Chủ mất quyền kiểm soát Hạ viện trong cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ này. Ông Trump thông báo sẽ đưa ra một quyết định rất lớn vào ngày 15 tháng 11 này. Thông báo được đưa ra tại nhà riêng ở Mar-a-Lago của ông thuộc bang Florida. Ông Trump đã nhiều lần ám chỉ về kế hoạch tái tranh cử vào Nhà Trắng năm 2024. Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen bắt đầu chuyến đi đầu tiên của mình đến Ấn Độ vào ngày thứ Ba, mùng 8 tháng 11, với lịch trình tập trung nhiều hơn vào các điểm tương đồng, cũng như tăng cường hợp tác thương mại và kinh tế. Bà Yellen cũng dự kiến sẽ không tập trung vào việc Ấn Độ né lên án cuộc chiến của Nga ở Ukraine, cũng như Ấn Độ tăng mua dầu giảm giá của Nga trong năm nay. Một quan chức Bộ Tài chính cho biết Hoa Kỳ không tìm cách ngăn cản Ấn Độ mua dầu thô của Nga khi các đồng minh G7 và Australia đang hoàn thiện chi tiết về mức trần giá do phương Tây áp đặt. Ngoài việc tham gia đối thoại đối tác kinh tế và tài chính Mỹ-Ấn ở New Delhi, bà Yellen sẽ gặp các giám đốc điều hành nhiều tập đoàn công nghệ Ấn Độ và thảo luận về chương trình lãnh đạo của Ấn Độ đối với nhóm 20 nền kinh tế lớn nhất, hay còn gọi là G20 vào năm tới. Bà Yellen sau đó đến Bali, Indonesia để dự hội nghị thượng đỉnh các nhà lãnh đạo G20 khi nhóm tiếp tục đấu tranh với những chia sẻ sâu sắc về cuộc xung đột Ukraine. Chuyến thăm của bà Yellen đến Ấn Độ diễn ra khi đất nước này đang trải qua giai đoạn đầu của sự bùng nổ kinh tế, đã vượt xa tốc độ tăng trưởng của Trung Quốc trong những năm gần đây và đang nhanh chóng mở rộng cơ sở sản xuất của mình ra toàn cầu. Tuần trước, hãng Morgan Stanley cho biết trong một báo cáo nghiên cứu có tiêu đề "Tại sao đây là thập kỷ của Ấn Độ?" cho thấy rằng GDP hàng năm của nước này sẽ tăng gấp đôi lên 7,5 nghìn tỷ đô la Mỹ vào năm 2031, trở thành nước có nền kinh tế lớn thứ 3 thế giới, với tỷ trọng ngành sản xuất tăng lên 21% từ 15,6% như hiện tại. Ông Atul Kesab, một cựu quan chức ngoại giao Hoa Kỳ, hiện là Chủ tịch Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ Ấn Độ cho biết, với ảnh hưởng kinh tế ngày càng tăng của Ấn Độ, Washington và New Delhi cần có trách nhiệm làm sâu sắc hơn mối quan hệ của họ, cũng như mở rộng thêm dòng chảy thương mại và đầu tư. Ông nói, cả hai chúng tôi đều là một phần của hệ sinh thái các quốc gia có độ tin cậy cao. Các công ty của chúng tôi hợp tác với nhau ở cấp cao nhất và rất mạnh mẽ. Về mặt chiến lược, chúng tôi có rất nhiều sự hội tụ chung, do đó về mặt kinh tế, chúng ta phải có sự kết hợp. Mặc dù Ấn Độ là một phần của chính sách châu Á đặc trưng của chính quyền Biden, là khuôn khổ hợp tác kinh tế Ấn Độ-Thái Bình Dương IPEF, nhưng nước này đã từ chối tham gia đàm phán về trụ cột thương mại của IPEF. Trong chuyến thăm, Bộ trưởng Yellen cũng muốn thảo luận việc nối lại các chuỗi cung ứng toàn cầu sau khi nhiều chuỗi bị đứt do COVID-19 tại Trung Quốc. Ông Richard Rothschild, một chuyên gia về Ấn Độ tại Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược Quốc tế ở Washington cho biết, đó là một thông điệp cực kỳ hấp dẫn đối với Ấn Độ. Cả Ấn Độ và Hoa Kỳ đều ngày càng lo lắng về việc họ phụ thuộc nhiều vào Trung Quốc. Đối với hàng hóa sản xuất và nguyên liệu đầu vào, từ dược phẩm đến thiết bị điện tử, Ấn Độ cũng đang mong muốn nắm bắt nguồn đầu tư đang di chuyển khỏi Trung Quốc. Một quan chức Bộ Tài chính Mỹ cho biết, hai nền dân chủ đã cam kết duy trì trật tự quốc tế dựa trên luật pháp và phản đối mọi hành vi cưỡng bách. Đó là triết lý xuyên suốt của hai quốc gia. Bloomberg vừa cho biết, Bộ Tài chính Mỹ mới đây yêu cầu một cách bí mật rằng các ngân hàng nước này cần tiếp tục hiện diện ở thị trường Nga và thực hiện thanh toán quốc tế với các doanh nghiệp của họ. Yêu cầu được gửi đến nhiều ngân hàng bao gồm JP Morgan và Citigroup, khuyến khích họ tiếp tục làm ăn với những nhóm công ty đối tác chiến lược của Nga nhằm giảm thiểu những thiệt hại do cấm vận. Các ngân hàng cũng được yêu cầu tiếp tục những dịch vụ như chuyển tiền và đổi đồng rúp sang USD, nhất là với các công ty Nga không nằm trong danh mục cấm vận, ví dụ Gazprom, Uralkali và Fosago. Hiện chưa rõ vì sao Mỹ đưa ra yêu cầu này. Trước đây, Nga liên tục tố cáo Mỹ và phương Tây thất hứa
Nga nói rằng đổi lại việc họ ngừng phong tỏa Biển Đen giúp Ukraine có thể xuất khẩu ngũ cốc bình thường, thì phương Tây cam kết tạo điều kiện cho Nga xuất khẩu nông sản và phân bón. Tuy nhiên, khi đã dỡ bỏ phong tỏa, các lệnh cấm vận và hạn chế của phương Tây vẫn còn nguyên, nhất là khi khâu thanh toán và giao thông vận tải. Người đứng đầu Tổ chức Thương mại Thế giới WTO đặt mục tiêu hồi sinh các cuộc đàm phán về thỏa thuận thương mại xanh trên toàn cầu, như một phần trong nỗ lực nhằm trao cho cơ quan giám sát thương mại này một vai trò lớn hơn trong việc giải quyết tình trạng biến đổi khí hậu. Các cuộc thảo luận về việc loại bỏ thuế quan và rào cản thương mại khác đối với hàng hóa như tấm pin mặt trời hoặc hệ thống sưởi thông minh có thể giúp giải quyết một phần biến đổi khí hậu, được coi là một bước quan trọng để cắt giảm chi phí bảo vệ môi trường. Nhưng các cuộc thảo luận của WTO đã sụp đổ năm 2016 sau bất đồng giữa Trung Quốc và các nước phương Tây về việc sản phẩm nào nên nằm trong danh sách ưu đãi thuế môi trường. Bà Ngozi Okonjo-Iweala nói với Reuters bên lề hội nghị thượng đỉnh về khí hậu COP27 rằng chúng tôi muốn chứng kiến sự hồi sinh của thỏa thuận ưu đãi hàng hóa có lợi cho môi trường. Bà chia sẻ tiếp, các cuộc đàm phán cũng được nên mở rộng để bao gồm các dịch vụ. Chúng có thể bao gồm giảm thiểu ô nhiễm không khí hoặc xử lý nước thải. Bà nói, bạn cần có một cơ chế thương mại thân thiện đối với năng lượng tái tạo và các sản phẩm thân thiện với môi trường khác. Đồng thời, thuế suất đối với các sản phẩm nhiên liệu hóa thạch thấp hơn so với năng lượng tái tạo ở nhiều nước là không chấp nhận được. Theo các chuyên gia, khả năng thực hiện các thỏa thuận đa phương của WTO đã bị nghi ngờ sau đợt hạn hán kéo dài nhiều năm, nhưng việc ký kết một số thỏa thuận vào tháng 6 vừa qua đã giúp khôi phục niềm tin và làm mới về tham vọng bảo vệ môi trường của tổ chức này. Các quốc gia thảo luận thăm dò về khả năng hồi sinh một thỏa thuận thương mại xanh đã bắt đầu tại cơ quan 164 thành viên của WTO, mặc dù bà Okonjo-Iweala cho biết một số nước đã bày tỏ lo ngại. Bà Okonjo-Iweala đề nghị bắt đầu với một danh sách sơ bộ gồm 50 hoặc 60 sản phẩm, sau đó có thể dài dần ra. Thụy Sĩ, một trong những quốc gia giàu nhất thế giới, có mục tiêu khí hậu đầy tham vọng. Nước này hứa cắt giảm một nửa lượng khí thải gây hiệu ứng nhà kính vào năm 2030. Những người Thụy Sĩ không có ý định giảm lượng khí thải nhiều như vậy chỉ trong biên giới của họ. Thay vào đó, quốc gia Trung Âu đang bỏ ra những khoản nghiên cứu của mình để trả cho các quốc gia nghèo hơn, chẳng hạn như Ghana hoặc Dominica, để giảm lượng khí thải ở đó và tính công cho Thụy Sĩ. Đây là một ví dụ về cách thức hoạt động. Thụy Sĩ muốn trả tiền để lắp đặt hệ thống chiếu sáng hiệu quả và bếp sạch hơn cho 5 triệu hộ gia đình ở Ghana. Việc lắp đặt này sẽ giúp các hộ gia đình không đốt củi để nấu nướng và hạn chế phát thải khí CO2. Bà Veronica Edgard, Phó Chủ tịch Chính sách khí hậu quốc tế tại Văn phòng Liên bang về môi trường ở Thụy Sĩ cho biết, những thỏa thuận này có thể mang lại sự bổ sung vào mục tiêu giảm khí CO2 tổng quát, đồng thời mang lại lợi ích cho các nước nghèo. Tuy nhiên, vẫn còn những câu hỏi về việc liệu cơ chế này có công bằng hay không. Một vấn đề trọng tâm của các cuộc thảo luận tại Hội nghị về khí hậu của Liên Hợp Quốc đang diễn ra tại Ai Cập. Một trong những điểm tắc nghẽn chính đó là mức độ các quốc gia giàu có đền bù cho các quốc gia nghèo hơn về những thiệt hại do biến đổi khí hậu gây ra và giúp họ thích nghi. Các nhà phê bình cho rằng nếu các quốc gia khác đi theo sự dẫn đầu của Thụy Sĩ, điều đó có thể trì hoãn hành động vì khí hậu ở những khu vực giàu có hơn trên thế giới khi chuyển công việc giảm phát thải sang nước nghèo trên toàn cầu. Ông Crispin Georgiou, cựu đại sứ tại Liên Hợp Quốc của Dominica, một quốc đảo nhỏ với 72.000 dân, nơi đã thực hiện thỏa thuận với Thụy Sĩ vào năm ngoái cho biết, đó là một cách để truyền lại trách nhiệm giảm phát thải sang nước khác, thay vì tự mình giảm lượng khí thải. Thụy Sĩ đang hướng tới các quốc gia khác, những quốc gia có lượng khí thải rất thấp để thực hiện nghĩa vụ đó. Tại Hội nghị thượng đỉnh về khí hậu toàn cầu năm ngoái ở Scotland, Tổng thống Bolivia Luis Arce đã gọi ý tưởng này tương đương với chủ nghĩa tư bản carbon. Theo một số chuyên gia, Thụy Sĩ đã rõ ràng không đạt được các mục tiêu giảm phát thải và họ cần phải tìm kiếm ít nhất 1/3 số lượng cắt giảm của mình ở những nơi khác. Thụy Sĩ cho đến nay đã ký hiệp ước với 8 quốc gia gồm Peru, Ghana, Senegal, Georgia, Vanuatu, Dominica, Thái Lan và Ukraine và đang đàm phán với ít nhất 3 quốc gia nữa, Nhật Bản và Thụy Điển, cho biết họ có ý định theo đuổi các thỏa thuận tương tự. Chương trình thời sự quốc tế của chúng tôi đến đây là kết thúc. Chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại.